Chào toàn thể các bạn nhé. Thì hôm nay đến với Hoàng Trung Shop mình sẽ giới thiệu cho các bạn đây là 3 bộ. Mình sẽ review cho các bạn đây là 3 bộ Start Stop đề nổ bằng nút bấm. Đấy, tốt nhất và có nhiều tính năng tối ưu nhất hiện nay nhé. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn 3 bộ này để các bạn có những sự lựa chọn phù hợp cho xe của mình. Thì với bộ đầu tiên, đây, bộ đầu tiên đây của mình nhé. Bộ này là dòng phổ thông và mình cũng sẽ báo giá từng bộ luôn. Bộ này là dòng phổ thông thì với bộ này ấy thì giá của nó là 650.000 một bộ các bạn nhé. Bộ này là giá của nó là 650.000 một bộ. Thì nó đề nổ bằng nút bấm các bạn nhé. Đấy, sẽ kèm theo hai cái remote như thế này để các bạn có thể là đóng cửa mở cửa xe từ xa. Đấy, và đây là bộ máy chủ các bạn nhé. Đó. Đây thì rác ổ khóa đấy, lõi đồng, dây rất là to luôn đấy, và đây là cụm dây tín hiệu các bạn nhé. Đó, rồi đây với cái bộ này ấy, thì nó sẽ không có chức năng đề nổ từ xa, và remote của nó sẽ có chức năng bấm đóng cửa và mở cửa các bạn nhé, đóng khóa cửa và mở cửa bằng remote, và đề nổ bằng nút bấm đây. Rồi đến với bộ thứ hai, đây là mẫu PK các bạn nhé. Đây là mẫu PK. Mẫu này ấy thì giá của nó là 1.280.000. Đấy. Thì với cái mẫu này thì nó là thông minh gần như là vượt trội các bạn nhé. Thì đây là đèn nổ bằng nút bấm. Remote của nó cho phép các bạn có thể là đề nổ từ xa. Đấy, đây là hai cái remote. Đấy, cho phép các bạn đề nổ từ xa. Đóng cửa mở cửa bằng remote. Và điểm đặc biệt của cái mẫu PK này, đây là hai cái thanh PK các bạn nhé. Điểm đặc biệt của cái mẫu PK này là nó sẽ tự động khóa cửa và tự động mở cửa khi các bạn lại gần hoặc rời xa xe. Nghĩa là các bạn rời xa xe quá 3 mét, xe sẽ tự động chốt gài cửa lại cho các bạn. Đấy, và các bạn không cần phải bấm remote khóa cửa. Và khi các bạn lại gần xe cách 3 mét, dưới 3 mét thì xe sẽ tự động mở chốt cửa cho các bạn nhé. Nên là bộ này thì được nhiều anh em lựa chọn nhất để phù hợp về tránh tình trạng quên bấm khóa cửa. Đó, thì bộ này thì gần như là sẽ được tối ưu nhất các bạn nhé. Bộ này thì giá của nó là 1.280.000. Đấy, có đầy đủ chức năng đề nổ từ xa, chốt khóa cửa tự động khi lại gần hoặc rời xa xe các bạn nhé. Đó. Rồi đến với bộ thứ ba. Bộ này là 1.350.000. Bộ này ấy thì đây là hai remote của nó. Đây các bạn nhé. Bộ là đây hai remote và đề nổ từ xa. Và đặc biệt là bộ này các bạn có thể là sử dụng qua app điện thoại để đóng cửa mở cửa, hoặc là đề nổ bằng app điện thoại mà không cần dùng đến remote nhé. Bộ này thì dùng thì cũng khá là ok. Bộ này thì quá là ok rồi cho các anh em rồi. Đấy, có thể sử dụng trực tiếp bằng điện thoại mà không cần đến remote các bạn nhé. Đó, thì có chức năng đề nổ từ xa, chốt khóa cửa trẻ em các bạn nhé, chốt khóa cửa trẻ em. Đấy, tức là khi xe chạy thì nó sẽ tự động chốt cửa lại. Đấy. Đấy, thì bộ này của nó là 1.350.000 nhé. Rồi thì đây mình đã review cho các bạn là 3 bộ như thế này. Đấy, tất cả đều sẽ có một cái hướng dẫn bằng hình vẽ các thứ ok như thế này cho các bạn nhé. Đó, nên các bạn có thể là tự lắp, hoặc các bạn có thể mang ra các thợ chuyên về điện ô tô để lắp, đều ok hết các bạn nhé. Đấy, chỉ khoảng 100k là các thợ chuyên về điện ô tô người ta sẽ lắp cho các bạn luôn, khoảng 30 phút là xong thôi. Đó, còn nếu mà anh em nào mà tự lắp mà ở nhà, nếu có gì đó chưa hiểu trong lúc lắp thì cứ alo mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Rồi thì video này đang còn, đồng nghĩa vấn đề là các bộ Start Stop đều đề nổ từ xa này bên mình vẫn đang còn bán và phân phối trên toàn quốc. Vì vậy bạn nào có nhu cầu muốn mua cứ bấm trực tiếp vào số điện thoại trên màn hình đây, alo trực tiếp cho mình. Bên mình thì hỗ trợ là ship hàng toàn quốc,